thay lốt chuồng cho Winter White ha. Lâu lắm rồi mới gặp lại các bạn ha. Hôm nay á, cô thay lốt chuồng cho Winter White á, sẵn cô quay clip lại cho các bạn xem luôn ha. Chuồng hôm nay cô quay á, có chiều dài là 1,2 luôn á, rộng 50 cm. Chuồng rộng á, các bé hamster rất là thoải mái chạy giỡn. Nhưng mà mỗi lần thay lốt chuồng á, là ngán luôn á. Nhưng cũng phải chịu thôi chứ các bạn nuôi mà nuôi chuồng nhỏ thì rất là tội cho các bé ha. Cát thì cô cũng dùng cát sang để làm nền cho các bé ha. Mùa này rất là nóng nên lót cát cho các bé để các bé được mát mẻ và lông nó cũng rất là mượt luôn. Và sẽ lót thêm một lớp giấy cho các bé đi vệ sinh được sạch sẽ ha. Giấy nó có rất là nhiều loại luôn á, nhưng mà ở đây thì cô sẽ dùng giấy thảo mộc của hãng Sinti ha. Các bạn cũng có thể dùng gỗ để phân khu cố định giấy lót lại ha. Chuồng nuôi thì không thể thiếu queo chạy ha. Ở đây cái chuồng rộng cho nên là cô sẽ cho 3 đến 4 cái luôn cho các bé chạy được thoải mái luôn ha. Cho thêm mấy cái nhà ngủ. Nhà ngủ sứ thì giúp cho các bé tránh nóng được tốt hơn ha. Và cuối cùng là cho thức ăn vào ha.